Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Ngày hôm nay Thanh Trần và thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A lại thêm một lần nữa gặp các bạn ở một khung giờ phát sóng quen thuộc để được lắng nghe những câu chuyện vui, cười, buồn, khóc của tất cả những mẹ bỉm sữa của chúng ta. Chị có cảm thấy vui không chị? Chị đang cảm thấy lo. Lo chuyện gì đó chị cứ ngóng ở bên trong á. Lo thêm một câu chuyện rất là quen thuộc đúng không chị? Đúng rồi, lo không biết cái nhan sắc ngày hôm nay cỡ nào. Tại vì thông thường là người ta sẽ có xu hướng là cái gì nó cũng phải ngày càng phát triển, ngày càng đi lên. Điều này có nghĩa là chương trình cũng sẽ gia tăng cái chỉ số nhan sắc của các bà mẹ bỉm sữa. Càng ngày càng trẻ, càng đẹp. Và điều đó thì càng ngày chị càng lo và chị càng bất an. Cho nên nãy giờ chị cứ ngóng ở đây nè, chứ chị chưa chào em luôn á. Muốn câm nín luôn á chị. Vậy thôi giờ mình hãy xem thử coi mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay là ai nhé. Xin mời. Bình tĩnh nha Thanh. Im lặng. Dạ, mời chị giới thiệu vậy. Chào Thanh, chị thì em tên là Lâm Á Hân. Hiện đang là mẹ của hai bé 3 tuổi rưỡi và 18 tháng. Hai bé. Trời ơi, sao chị có thể trẻ như vậy hả chị? 3 tuổi rưỡi và 18 tháng. Năm nay em bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay 25 mà. Thật tôi muốn tụt xuống ghế này luôn á. Khoảng thời gian chị kết hôn là bao lâu rồi ạ? Nếu mà tính thời điểm hiện tại thì kết hôn 4 năm. 4 năm. Chuyện bí bầu của chị xảy ra như thế nào khi mà mình biết tin có bầu ở trong hoàn cảnh như thế nào ạ? Thật ra lúc đó hoang mang lắm. Biết xong rồi giấu hết mọi người luôn, giấu. Không cho ai biết hết, chỉ có mình biết thôi. Kể cả đối tác luôn. Dạ đúng rồi, không cho biết luôn. Xong cái đối tác tự phát hiện. Xong cái mới hỏi là em tính sao. Cái em nói em đâu biết tính sao đâu. Lúc đó thì em cũng thích con nít, cho nên là em nghĩ là thôi mình cứ giữ đi. Tại vì con là của trời cho mà. Đúng rồi. Rồi cũng không thấy ngán, không thấy gì. Không, thật ra là không phải là không có ngán. Nhưng mà cái lần đầu tiên em ngán là lúc đó là đang đi ăn, mọi thứ bình thường, không mệt, không gì hết. Ăn quá trời no luôn, ăn tràn họng luôn. Xong cái vô ói ra hết. Ra ăn tiếp. Ăn từ chiều cho tới tối người ta đóng cửa luôn, không còn gì để ăn nữa hết. Ói xong cái về hết tiếc, ngậm ngùi suy nghĩ ủa sao tự nhiên hôm nay mình nói kỳ cục vậy ta. Lúc đó là biết chưa? Tức là lúc cái đó cú ói đó là mình chưa biết luôn. Khoảng một tuần sau mới bắt đầu hình như mình bị trễ thì phải. Dạ. Thì theo lúc đó là mới bắt đầu thử thì mới biết là mình có. Lúc mà em có chồng á thì em không có ở chung với gia đình chồng, kể cả mẹ em cũng không, chỉ có hai người ở chung với nhau thôi. Thì cũng không có người chăm sóc, cho nên là cũng không có cái vụ mà ăn theo phải chế độ món này bầu món kia. Thì vậy thì chế độ ăn uống chị lúc đó như thế nào? Thì cũng chỉ ăn như bình thường mình ăn thôi. Có cái món gì mà em thèm một cách đặc biệt trong thai kỳ không? Có sô-cô-la với sữa tươi không đường. Ngày nào em cũng phải uống, trước khi đi ngủ là cũng phải uống một bình cỡ 1,5 lít với lại một bịch sô-cô-la. 1,5 lít. 1,5 lít. Không biết tại sao mà cái lúc đó có thể Em có thể uống nạp được 1,5 lít. Đúng rồi. Sô-cô-la hình như em nghe nói là nó chứa cái chất gì không tốt lắm cho thai nhi đúng không chị? Nhưng mà tới lúc mình thèm rồi không có cưỡng lại được. Để em nói nha, thí dụ mà chị thích ăn ngọt là chị đẻ con trai đầu tiên đúng không? Đó, trời ơi giống em đó. Kinh nghiệm dân gian nha, đừng có đi tuyên truyền nha. Nhưng mà bé sau cũng không ăn chua luôn, cũng ăn ngọt luôn. Cũng thích ngọt luôn. Bé sau có nghiện sô-cô-la vậy nữa không? Không, bé sau nghiện cà phê sữa chị. Thích những thứ có màu nâu. Có màu nâu. Nhưng mà bé đầu rất là trắng. Trắng bóc à. Bé sau đen thui. Đó thấy chưa, tại vì nhưng mà bé đầu rất là trắng thì chắc là bé sau nó sẽ ngược lại. Rồi tiếp chuyện đi đẻ luôn. Bé đầu á thì là trước khi cái tuần thứ 35, 36 là em có đau bụng một lần, đau dữ dội luôn. Nhưng mà lúc đó là tầm 1-2 giờ sáng rồi, cho nên là nghĩ là thôi cũng kiểu lười lười đi ra đường. Gì đẻ mà lười được ư? Em nghĩ là không sao đâu. Không sao đâu, chắc là cũng bình thường vậy. Thì đó là em nghĩ, từ nãy giờ tất cả đều là em nghĩ. Đau xương chị, em cũng không biết đau đẻ nó là như thế nào. Vì đúng rồi, chưa đẻ mà. Bữa đó đau mà kỳ lắm, em đứng cũng không được, em ngồi cũng không được, em biết không muốn làm luôn. cái gì được. Em thấy kỳ lắm, em nói anh ơi em đau quá mà em giờ em không muốn đi bệnh viện. Biết kỳ luôn á, mà làm biết đi bệnh viện trời thiệt luôn á Hân ơi. Xong cái tự nhiên cái hồi nó qua, chứ em nghĩ không sao, cái sáng đi khám cái bác kêu là ủa hôm qua đau đẻ luôn đó. Giống như mình
mình quen với chuyện bụng mình bầu rồi, có gì đâu, trời ơi đau chắc là đau khác, đâu phải đau đẻ đâu. Thôi mình vẫn chưa thật sự là gọi là chấp nhận cái chuyện là mình tới ngày đi đẻ. Không chịu đi đẻ, Không chịu đi đẻ. không muốn đẻ. Cái bữa mà chị đi đẻ vậy thì chồng chị đưa đi đúng không? Đúng rồi, đưa đi, nhưng mà bình thường đi khám xong thì nghĩ là khám xong thì mình sẽ được ra mình gặp người nhà hay là gì đó mình hàn huyên tí xíu trước khi mình lên phòng mổ rồi cái kiểu. Không, khám xong để thẳng phòng mổ luôn. Bà coi phim nhiều quá nè, bà coi phim Cảnh nhiều chia quá. ly em đi nhanh. Đúng rồi, kiểu vậy. Bà hình dung là đi đẻ nó vui Thôi lắm. chắc sẽ chụp hình selfie rồi trước khi vào phòng mổ này mọi người ơi. Em sợ, em cảm thấy em bị bỏ rơi giữa thế giới xa lạ với em. Tự nhiên xung quanh toàn là đèn mổ rồi bác sĩ rồi kim chích đồ này kia. Thế là mình cũng rất là hồi hộp. Cái lúc mà đang rạch đó chuẩn bị lấy bé thì em bị mắc ói. Thì cái tay em nó bị lạnh hết, cái đường nước vô thì em cảm thấy nó lạnh từ từ thì bác sĩ mới nói là nếu có dấu hiệu đó là phải báo, là tại vì cái đó là dấu hiệu của sốc thuốc. Lúc đó là người cứ co giật vậy đó, cứ nghĩ là trong đầu là thôi để lấy bé ra đi rồi muốn sao cũng được nha. Khoảng thời gian nó xảy ra lâu không chị? Trong khoảng bao lâu? Khoảng tầm 5 đến 10 phút thôi. Bé có được da kề da với chị ngay sau đó? Không, cái bé đầu tiên thì chị không có biết cái vụ da kề da cho nên là không có được tiếp xúc liền. Ra xong là bác sĩ vệ sinh bé là cách ly hai mẹ con luôn. Còn bé thứ hai sao chị? Bé thứ hai thì biết chứ, mọi thứ mình có kinh nghiệm rồi. Có kinh nghiệm, nghe một giọng nói luôn. Mình phải hỏi mà mình Đó, có kinh nghiệm cái tự tin lên hẳn luôn, mắt long lanh lên luôn. Mình lên phòng mổ rồi mình nói giờ cho em ra gặp gia đình cái đi rồi em lên mổ rồi này kia. Cũng có kinh nghiệm cho nên là nó sẽ đỡ lo hơn, đỡ sợ hơn. Nhưng mà chỉ có cái là tại vì mổ lần 2 á là sẽ lúc mà lấy bé ra rồi là phải cắt đi vết mổ cũ, là cắt một phần da của mình. Thì cái khúc nó hơi lâu, nó hơi tốn thời gian cho nên là hơi có lại cái cảm giác đau á. Nhưng mà lần 2 chị có bị sốc thuốc nữa không? Không bị sốc thuốc, chỉ là nó không đủ tê thôi. Mình cảm giác cái lúc mà mình bị cắt da nó đau. Thôi em sắp mổ đứa thứ hai. Ủa là nó sẽ cắt đi cái phần Đúng cái rồi, sẹo cái chính giữa đúng cho rồi, mình. cái sẹo nó sẽ cắt bỏ cái sẹo cũ Để nó khâu lại. Khâu hai cái phần mép da kia đúng vô. rồi, đúng rồi. Ví dụ mình chuẩn bị đó thì mình đừng tự ám thị cho mình lo thêm ha. Tập trung vô câu Đúng chuyện rồi. đẻ là xong thì mình để nuôi đi. tinh thần thoải mái là Đúng được. rồi. Khi mà cho bé bú sữa thì chị có gặp khó khăn với bé nào không? Không, bé đầu thì khó khăn thật sự tại vì không có được da tiếp da với mẹ cho nên sữa không có về liền. Tức là mình không có sữa. Dạ đúng giai rồi, đoạn đầu cái thì khoảng không có thời gian sữa. đầu là em phải mất hơn 1 tuần em mới bắt đầu em kích được mấy giọt sữa đầu tiên. Lúc đó em căng thẳng không? Căng thẳng lắm chị, tại vì lúc đó thiệt ra thì bệnh viện cũng có mình em mà. Thì em chưa có tập ngồi được. Thường người ta sinh xong là người ta bắt đầu tập ngồi trong buổi sáng hôm sau hoặc là buổi chiều ngày hôm đó. Còn em là em liên tục 3 ngày em nằm ì luôn, em không có ngồi nổi. Em chừng bị dính ruột á chị. Thì đó, sợ chứ, cũng ráng xoay người mà cứ mỗi lần xoay là bắt đầu Nghĩa là choáng váng. một mình em. Thì cũng có mấy chị hộ tá. Bé đầu thì khó có sữa cho nên là không có bú sữa mẹ nhiều. Chỉ là tới lúc mà em vắt được sữa của mình nhiều rồi á thì bé lại quen bú với sữa ngoài. Sữa ngoài. Chồng thì tối vô xong rồi ngủ. Để mà nói thì mẹ em không có đồng ý cho cái việc em có mối quan hệ với người này. Từ lúc mà em lấy thì em với gia đình không có liên lạc với nhau luôn. Nặng nề như vậy luôn. Dạ, quan trọng là giờ em phải tốt hơn để cho mẹ em thấy là mọi thứ em ổn. Dạ, bé thứ hai thì tại vì sinh xong là bác sĩ sẽ cho tiếp da liền. Nên là sữa về liền lúc đó là đó cái kinh nghiệm của mình lúc đó nó đã hỗ trợ cho mình rất là nhiều đúng không? Vậy là chỉ cần cho bé tiếp xúc với da kề da với mình là nó sẽ tiết ra một cái có sữa liền, can sữa liền. Đây là một kinh nghiệm để cho những mẹ nào lần 2 để mổ đó thì chúng ta hãy yêu cầu bác sĩ cho được da kề da để tránh cái tình trạng mà mất sữa sau sinh. Tại vì em thấy có rất nhiều bà mẹ là bị stress khi mà không có sữa cho con rồi cảm thấy mình có lỗi với con quá. Khi mà nuôi nấng bé từ lúc mà về tới nhà xong rồi tới khi qua những cái chế độ ăn dặm vậy thì bé có bộc lộ ra những cái tính cách gì đặc biệt của bé không ạ? Không, đỡ cái là bé đầu tiên rất là ngoan luôn. Tại vì không biết, chắc là hiểu. Tại hiểu cho cái quá trình mà mình đang mang thai mình cũng có tâm sự với con rồi mình kiểu mình nói chuyện rồi chắc là con nó hiểu cho nên cái lúc sinh ra rồi đem về nhà đặc biệt là không có quấy nha. Cứ đói khóc là cho bú sữa là ngủ tiếp hoặc là tự nằm chơi mình. Rồi mẹ làm việc gì mẹ làm.
với những cái thông tin đó rất dễ cho chúng ta liên tưởng đến chuyện đầu tiên là có thể stress nó sẽ xuất hiện. Dạ, đúng và rồi. em có là cái người rơi vào hoàn cảnh đó không? Bé đầu thì em có, tại vì bé đầu thì em ở nhà suốt, đúng nghĩa là ở nhà luôn, là không có bước ra khỏi cửa nhà luôn. Là em chỉ quần quần trong nhà thôi, rồi cứ dọn dẹp, nấu ăn, rồi chăm sóc con, rồi em cứ trong nhà suốt vậy. Xong rồi có một khoảng thời gian là em cứ bị buồn, em cũng không biết tại sao mình buồn. Chỉ biết là mình buồn một cách mênh mang. Có một cái ngày là em cứ nhìn vô con của em, rồi em khóc mà em không biết tại sao em khóc luôn. Mà khóc cái kiểu là khóc gào lên, khóc mà kiểu đau khổ này kia lắm. Xong rồi cái em nói là mình phải chết. Wow. Em nghĩ trong đầu thôi. Mà xong cái em cũng ngồi em cứ bần thần, em suy nghĩ cái gì vậy, cứ miên man rồi xong em nghĩ con em nó khóc. Thì lúc đó em mới bắt đầu em bị giật mình. Tỉnh. Em mới quay qua là mình chết rồi, con mình để cho ai. Lúc đó em biết là em bị stress rồi. Rồi em mới lên mạng em tìm mấy cái mà cách để mà giảm stress á. Thì em bắt đầu em chăm sóc con tốt hơn, rồi em dọn dẹp nhà cửa, em sắp xếp mọi thứ gọn gàng. Nói chung là em làm việc nhà Mà bắt đầu nó giải tỏa được. dạ, đúng nó không? giải tỏa được. Thì khoảng thời gian đó nó cũng khó khăn, là cái chuyện vợ chồng của tụi em không có êm ấm, nên là em suy nghĩ nhiều. Có một khoảng thời gian là em bỏ trốn, em bỏ ẵm con về nhà mẹ. Nhưng mà giống như kiểu mình cứ bị ám ảnh một cái chuyện là mình cũng lớn lên không có bố. Và mình rất là mong muốn sau này con của mình sẽ có một cái gia đình êm ấm. Tại mình trải qua cảm giác đó cho nên mình biết là nó sẽ như thế nào và cái tư duy mình nó bị như thế nào. Cho nên là lúc đó em cũng cố gắng. Cuối cùng khi mà có bé thứ hai rồi á, em bị suy nghĩ. Em bị gọi là nếu như mà ở trong cái tình trạng này mà cho con lớn lên trong một cái môi trường mà ba mẹ nó như thế này thì tư duy nó có tốt hay không. Thì lúc đó em mới quyết định là em phải đi. Thật ra là sau bé đầu là em không dự định có con nữa. Nhưng mà em có một cái khoảng thời gian là bé đầu khoảng tầm 8 tháng hơn thì em bắt đầu em có thêm một bé. Nhưng mà lúc đó thì căn bản là mình bị sợ á. Bây giờ mình có nữa thì mình khổ. Giống như mình đang giết thêm một đứa giống như bé đầu vậy. Em không có cam tâm, em không có dám làm. Xong rồi em đi khám cũng ráng giữ lắm, nhưng mà bác sĩ cũng khuyên là không nên giữ. Tại vết mổ em còn quá mới. Ồ vậy hả chị? Lớp mổ có mới 8 tháng rồi, nếu mà đợi tới lúc sinh thì cũng không có gọi là chắc chắn. Em vừa phải làm việc nhà vừa phải kinh doanh rồi, cũng là nguồn thu nhập chính trong gia đình luôn, cho nên là em đâu có ngưng được ngày nào đâu. Mình cũng ráng là làm nhẹ nhàng lại thôi chứ đâu có nghỉ ngơi được. Thì tuần đầu tiên hay tuần thứ hai thì em đi khám thì đã kêu là bị động thai rồi. Là lần khám thứ 3 là bác sĩ báo là bị bóc tách 60%. Có nghĩa là nó rất nhiều biến chứng thai kỳ luôn. Là em không còn có khả năng giữ nữa. Mà giờ có giữ thì cũng sẽ thai lưu. Thì lúc đó là quyết định là phải bỏ bé. Thì cái cảm giác lúc đó nó kinh khủng lắm. Đúng rồi. Cảm giác như là em mới giết con em vậy á. Em bị dằn vặt suốt luôn cho tới khi mà em có bé mẹ. Lúc đó thì mẹ lại giận thêm một lần nữa là mẹ từ luôn. Mẹ bắt em bỏ. Và lúc thai em giấu mà em để tới 4 tháng rồi. Cái mà đỉnh điểm nhất là khi mà con em hỏi là ba đâu rồi mẹ. Có nghĩa là anh không có thường xuyên về nhà. Thường xuyên nhưng mà giống như kiểu là có mặt ở nhà những cái lúc mà bé nó ngủ. Còn những cái lúc mà nó thức thì không có. Có nghĩa là cái sự tiếp xúc giữa bé với ba hầu như là không có nhiều. Với lại gây gỗ rồi có những cái gọi là xô xát nhau Trước mặt con hết. Đúng rồi. Trời ơi. Bé đầu nó thương mẹ nó, mỗi lần mà vậy là bắt đầu nó sẽ bên vực mẹ. Đúng rồi, nó bên vực mẹ hoặc là nó chạy đi kiếm người để cứu mình. Thì cái cảm giác lúc đó của em là nếu như em để cho con em sống trong một cái môi trường mà ba mẹ không hạnh phúc như thế này mà để duy trì thì thôi thà là con em không có cha. Chốt lại vấn đề là thực ra mình phải hiểu được cái gì mới thực sự tốt cho trẻ. Đúng không? Thà là nếu như sau này hai tụi em không ở chung nữa nhưng mà vẫn cho con thấy được là cha mẹ vẫn văn minh với nhau, vẫn qua lại với nhau và vẫn cố gắng chăm sóc con cái thật là tốt. Thì nó vẫn là cho con mình một cái tư duy tốt chứ không phải là gây gỗ như thế này. Nói như vậy thì cái việc mà sau cái biến cố ly hôn đó của em thì cuộc sống em nó có dễ dàng hơn không? Em thấy là mọi thứ đến hiện tại thì gọi là tạm ổn. Tạm. Khi mà bản thân em nó đã buông bỏ rồi,
kiểu như là em không còn để trong lòng những cái thù hằn hay là những cái giận hờn hay là cái gì hết, thì em cảm thấy nó rất là nhẹ nhàng. Sau ly hôn thì ai nuôi con? Dạ bố giữ một bé lớn, em giữ bé nhỏ. Thật sự ra khi mà em nghe chị Hân kể về câu chuyện của chị, em thấy từ cái quá trình lúc mà chị mang bầu tới khi mà chị đi đẻ và ở trong bệnh viện, thấy như lúc nào chị cũng chỉ cô đơn một mình thôi. Trong khoảng thời gian đó thì mẹ lại đang giận, chưa đẻ xong mà em đã cảm thấy rất là stress rồi. Ở trong bệnh viện mình nhìn gia đình người ta được mọi người lên chăm sóc rất là nhiều, còn bản thân mình lại nằm đó một mình đau đớn, giờ đó cô đơn. Trước lúc mà em về em cảm thấy mọi thứ nó nặng nề lắm. Nói giờ mình phải làm gì? Đúng rồi, mình cũng là con người mà. Xong rồi cái lúc đó em nghĩ là ủa bây giờ mình buồn gì cũng đâu giải quyết được gì đâu. Mình phải vui, mình phải cho con mình thấy là mình hạnh phúc, mình vui vẻ và mình không có còn thù hằn ở trong người nữa. Suy nghĩ thoải mái, tích cực, đối diện với vấn đề và tìm ra cách giải quyết vấn đề. Còn cái chuyện mà em cứ ngồi em ủ rũ suốt thì nó cũng chỉ không giải quyết được gì. Nó không giải quyết được gì, mà con mình nhìn mình nó cũng sẽ thấy những cái hình ảnh rất là buồn bã, rất là rầu rĩ. Cho nên là em muốn ở khi mà mình với con mình giống như là phải là những người bạn. Cuộc sống hiện tại với mẹ như thế nào? Cái ngày đầu tiên mà bước về á thì tại vì có một lần về rồi xong rồi đi nữa thì lúc đó là mẹ bị thất vọng rồi. Là lúc đó là mẹ kiểu như là mẹ không cho em đụng tới con luôn. Lần vừa rồi nè về là không cho đụng tới con. Đi chơi đi, đâu đi đi. Kiểu như là đợt đầu tiên em về là em ở nhà suốt với con. Xong rồi em cứ suy nghĩ, em nói trời nhìn con mình tội quá rồi này kia, em cứ suy nghĩ hoài luôn. Rồi cái đợt sau là đi chơi đi. Mà giống như là gái không có con vậy, đi chơi đi. Không mà đi về ra đường nhìn cũng đâu biết có con đâu. Quá đáng cuộc đời thiệt. Khi mà hai mẹ con gỡ hòa với nhau á là cái lúc đó xảy ra như thế nào? Thật ra thì cũng không có một cái gì đó gọi là điểm nhấn. Chỉ có là về xong rồi mẹ đi chơi rồi du lịch ta bạ thế giới xong về. Lúc đó là vui chưa? Vui rồi bắt đầu lại cuộc sống đi. Đó. Nhắn gửi, chị muốn nhắn gửi đến ai? Phải nhắn cho mẹ. Con cảm ơn mẹ vì đã luôn ở đó chờ đợi, kiên nhẫn và yêu thương một cách âm thầm. Cho đến ngày mà con quay về thì mẹ vẫn là một người luôn dang rộng vòng tay để chờ đón con. Cũng đã xin lỗi vì đã làm cho mẹ buồn nhiều và tóc mẹ bạc hơn rất là nhiều. Một câu chuyện mặc dù là chúng ta nghe tới ly dị nó tưởng đâu là một cái gọi là không có hậu, nhưng mà em thấy là một câu chuyện vô cùng có hậu luôn đó. Là chỉ cần hai mẹ con huề nhau là em thấy có hậu luôn. Không cần là phải có chồng hay không. Quá cũng tùy người chồng. Em thấy vui ghê. Em vui là tại vì cái giải pháp ly hôn đối với Hân nó hợp lý là được. Mình xin chúc cho gia đình của chị là má Hân ngày càng vui vẻ phấn chấn hơn, một ngày mai tươi sáng giữa hai mẹ con trong một mái nhà. Chương trình Cháu Bé Mẹ Bỉm Sữa của chúng ta đến đây là đã hết rồi. Chương trình được chiếu vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hoặc trong trường hợp quý vị không có thời gian thì chúng ta hoàn toàn có thể xem lại trên kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Lớp TV. Các bà mẹ bỉm sữa ơi, nếu chúng ta muốn đăng ký tham gia chương trình thì hãy truy cập vào fanpage là Gia Đình TV để đăng ký mọi người nhé. Xin chào bạn. Sáu ngày nữa là em sanh rồi. Là trước khi cái bữa đi sanh là em với chồng em quýnh lộn. Em đang đi bán em nghe tin là ê chồng mày nó tao nghe thấy nó đi uống cà phê gái đó nha. Về cái em lôi lầu quýnh, em đá một cái em vỡ nước ối luôn. Quýnh xong em đợi năn nỉ em rồi em mới đi. Bữa đi sinh là chồng em tống ba với má chồng chở đi sinh. Hả? Chat với Mẹ Bỉm Sữa tập 33 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy ngày 18 tháng 5 2019 trên kênh HTV7.